Ơi, em Phúc xin chào anh em, chào mọi người, chào mừng anh em đã đến kênh của em Phúc nha. Thì ngày hôm nay là ngày 29 Tết âm lịch anh em 2025 ha. Thì hôm nay em đưa một phóng ấn để ra làm clip cuối cùng. Cuối cùng của năm thôi anh em nha. Không phải là cuối cùng của nó đâu nha. Thì hôm nay thì em sẽ làm một clip đưa một phóng ấn ra trận và không quay cả là không cắm giò anh em, mùi đang ra vô trong lòng anh em nha. Đó là một phóng ấn anh em. Thì qua này cũng khá là bận anh em, công việc Tết thì anh em biết rồi. Chung là bận quá thì nhưng mồi thì nó cũng đang thiếu ăn đất anh em nha. Nói chung là khả năng xíu nó sẽ gù, nó sẽ ăn đất rất là nhiều anh em, tại là con mồi này em biết mà. Hôm nay thì nó không phong độ nhưng mà vẫn là ngày cuối năm để làm một clip để kênh cô gáy của em Phúc mà, để làm một clip cho anh em thỏa mãn cái niềm đam mê cuối năm ha. Thì em Phúc cũng làm clip này thì cũng là những ngày cuối năm của 2025 rồi. Thì em Phúc xin chúc anh em luôn nhiều sức khỏe, và những anh em yêu thương em Phúc thời gian qua thì chung là em Phúc rất cảm ơn nha. Thì tin tưởng ủng hộ em Phúc, dùng nhiều anh em ủng hộ trong một năm mà đến mười mấy 20 con cu gáy là bình thường anh em. Một số anh em nói chung là rất là tin tưởng, và em cũng sưu tầm được nhiều con chim hay, nói chung anh em cũng hay ghé anh em ủng hộ nha. Thì em Phúc rất là cảm ơn. Thì thông qua clip này thì xin chân thành cảm ơn và chúc anh em có một năm mới, những ngày cuối năm và năm cũ bước qua năm mới thì sẽ luôn luôn nhiều sức khỏe, gia đình luôn hạnh phúc, và được mong những cái điều mong ước mong muốn của mình luôn luôn sẽ thực hiện ra, được hiện thực trong vòng những cái năm mà vừa 2025 thì mình thực hiện không được thì em xin chúc những anh em có ước nguyện sẽ đầu năm 2026 này sẽ hoàn thành được ha. Giờ em sẽ thả mồi phong ấn ra nhé và làm clip. Thì em thì chung là cuối năm nay thì em khá là bận nên ít lên là được clip, mong anh em thông cảm nha. Những phần quà, những cái niềm đam mê thì em đã tiếp liệu xong hết rồi anh em. Thì chung là hiện tại thì bây giờ thì em đang chung là có một số việc cuối năm thì đầu năm thì sẽ là chung là khá là bận anh em. Nói chung là tầm cỡ 10 ngày thì em không làm được clip, mong anh em thông cảm nhé. Thì là em có bận chút việc gia đình anh em nha. Thì chung em cũng là mong anh em thông cảm nha. Thì ngày mới thì một ngày mới là một ngày niềm vui anh em. Thì chúc là kính chúc anh em chung là sẽ được như mong muốn của những anh em đang ước nguyện ha. Thôi bây giờ em sẽ làm clip thả mồi. Rồi em cũng cảm ơn anh em đã đồng hành tin tưởng em Phúc những thời gian vừa qua, và luôn luôn có những cái lượt xem và những cái bình luận rất là hay, em rất là cảm ơn nhé.
Thôi, Phúc xin chào anh em, chào mọi người nha. Ôi, kè cuối năm anh em nha, 29 Tết anh em. Năm nay thì không có 30 anh em nhé. Kè cuối năm đưa màu phông ắn ra trận anh em. Chung mồi này thì bữa giờ em không hạ thổ anh em, bận quá thì không có hạ thổ cho em nó được. Sáng nay ra cũng gù cũng 8 điểm thôi nè, nhưng mà vẫn là gù hơn những con chim khác nha anh em nha. Màu phông ắn sáng nay ra thì chung là ảnh thèm đất quá anh em. Qua này con này thích ăn đất lắm, ngày ví dụ như có thời gian rỗi anh em, một ngày phải hạ thổ nó một lần nó mới sung mãn được cực kỳ anh em. Con này thì màu là màu phông ắn, nói chung nhiều anh em cũng gọi hỏi lắm để có chia sẻ không thì chim em thì em đều chia sẻ hết nha, nhưng mà quan trọng là mất giao lưu thôi anh em. Rồi ngày nay là ngày 29 Tết âm lịch anh em, dùng đưa một phông ắn ra ngoài rừng gặp được mũi khá là lì đòn anh em nha. Và buổi này thì Phúc rất là nhanh anh em, mồi gù xiết buổi chung là bây giờ công việc em cũng bận quá, gù hồi thôi anh em, nãy giờ cũng gần được 20 phút rồi thì thôi dừng clip từ đây để còn về những công việc cuối năm thì mình sắp xếp cho nó xong anh em nha. Thì thông qua clip này thì em rất là cảm ơn em Phúc, rất là cảm ơn những anh em chân thành đã ủng hộ tin tưởng em Phúc một cái năm vừa qua 2025 thì chung là ngày hôm nay thì cũng như là ngày cuối năm thì em xin chúc những anh em đang xem video này luôn luôn có một sức khỏe dồi dào, tràn đầy hạnh phúc ha, và yêu thương gia đình mình ha, đều cùng tiếp lửa đam mê. Và em Phúc rất là cảm ơn những anh khách đã tin tưởng ủng hộ em Phúc thời gian qua nha. Rồi em Phúc xin dừng clip từ đây anh em nhé.